Phùng Thiệu Phong từng có quan hệ tình cảm với những nữ nghệ sĩ nổi tiếng nào? Phùng Thiệu Phong đã làm việc với các nữ diễn viên bao gồm Yang Mi, Phùng Thiệu Phong, Liu Yifei, Nini, Ariel Lin, Victoria Song, Tiffany Tang, Tòng Lia, Bê Hayden và Trinh Tiên. Dương Mịch, cô đóng vai chính cùng với Phong Thiếu Phong trong bộ phim truyền hình cổ trang Xuyên Thời Gian, Cung Điện, trong đó Phong Thiếu Phong vào vai Bát Hoàng tử và Dương Mịch vào vai Thanh Xuyên. Bộ phim này là một trong những sự hợp tác kinh điển của họ, đạt được tỷ lệ người xem cực cao và được giới phê bình đánh giá cao nhờ cốt truyện hấp dẫn và diễn xuất xuất sắc. Điều này cũng góp phần đáng kể vào sự nổi tiếng của cả hai diễn viên. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã hợp tác nhiều lần. Trong phim Sao Tôn Ngộ không 3 sao, Phùng Thiệu Phong vào vai Đường Tam Tạng, còn Triệu Lệ Dĩnh vào vai Nữ Vương. Trong phim truyền hình cổ trang Sao Mệnh Danh Minh Lan sao, Phùng Thiệu Phong vào vai Cổ Đình Diệt, còn Triệu Lệ Dĩnh vào vai Sinh Minh Lan. Hai người thậm chí còn nảy sinh tình cảm với nhau trong quá trình quay phim và kết hôn ngoài đời thực, nhưng sau đó đã ly hôn. Lưu Diệc Phi, họ cùng đóng vai chính trong Huyền Thoại Hồng Môn, với Phong Thiếu Phong vào vai Tương Vũ và Lưu Diệc Phi vào vai Vũ Cơ, làm sống dậy các nhân vật kinh điển trong câu chuyện lịch sử này. Họ cũng hợp tác trong Hàn Sơn và Quái Thú, thể hiện phong cách diễn xuất độc đáo trong câu chuyện giả tưởng. Nini, họ đã hợp tác trong Tình Yêu Là Tình Yêu và Trên Gió. Trong Tình Yêu Là Tình Yêu, cả hai đã thể hiện một câu chuyện tình yêu phức tạp và chân thực. Hơn nữa, Nini và Phùng Thiệu Phong là một cặp đôi ngoài đời thực, điều này khiến sự hợp tác của họ được mong chờ rất nhiều. Ariel Lin, trong phim Hoàng tử Lan Lăng, cô đóng cùng với Phùng Thiệu Phong vai Hoàng tử Lan Lăng, Gao Trang Gong, trong khi Ariel Lin vào vai Yang Su, lấy bối cảnh thời Nam Bắc Triều. Bộ phim kể về câu chuyện tình yêu cảm động giữa Hoàng tử Lan Lăng và Yang Su. Victoria Song, cô đóng chung với Phùng Thiệu Phong trong I Fantasy, trong đó Phùng Thiệu Phong vào vai Kasua và Victoria Song vào vai Li Lua. Họ cũng đóng chung trong My Best Friend Wedding, nơi họ thể hiện những nét quyến rũ khác nhau trong các vai diễn khác nhau. Trong thời gian Phùng Thiệu Phong và Miu Liu đóng phim The Dry of Life, tin đồn về anh và Adian đã bị thổi phồng quá mức. Trong quá trình quay phim, Yunnan truyền thông đưa tin Phùng Thiệu Phong hôn kiểu Pháp với Adian và thậm chí còn ra lệnh cho cô ấy mở miệng. Các báo cáo truyền thông cũng cho rằng Phùng Thiệu Phong đã tiến cử Adian cho vai chính trong phim Locking Up Spring. Trong số tất cả những tin đồn xoay quanh Feng Xiaogang, tin đồn mà anh ấy dường như quan tâm nhất là mối quan hệ với Yang Mi. Trong suốt thời gian phát sóng bộ phim, cung điện Weibo của Feng Xiaogang tràn ngập những câu nói tình cảm có vẻ mơ hồ và ám chỉ. Bài đăng của anh ấy, cuối cùng nàng cũng chịu thua tôi, gửi kẹo cưới, đã nhận được 20.000 lượt chia sẻ lại, trong khi bài đăng Người phụ nữ ngốc nghếch tôi yêu em mãi mãi nhận được 30.000 lượt chia sẻ lại. Hơn nữa, Phùng Thiệu Phong thậm chí còn đến ở khu phố của Yang Mi, và khi Yang Mi bị sốt, anh ấy đã đến tận nhà mang thuốc cho cô. Mọi người đều nghĩ hai người thực sự đang hẹn hò, nhưng sự thật không phải vậy. Mọi người nhận ra rằng tất cả những tin đồn này đều liên quan đến thời gian quảng bá phim. Có vẻ như chú Feng khá tận tâm. Ngược lại, người bạn gái cũ duy nhất được công nhận của Feng Xiaogang, Nini, lại có mối quan hệ không liên quan đến các hoạt động hợp tác hay quảng bá, và cả hai giữ kín chuyện này. Hơn nữa, Nini cũng từng là bạn gái công khai của Phùng Thiệu Phong, nhưng cuối cùng cả hai đã chia tay. Nhớ câu thoại của Chang Yuki trong phim Sao Nàng Tiên Cá sao? Tôi giàu có và sở hữu thân hình tuyệt vời, đàn ông xếp hàng dài đến tận Paris để theo đuổi tôi, còn anh lại đi hẹn hò với một con cá. Tuy nhiên, không phải ai cũng có thể coi câu thoại này là một trò đùa, như Nini chẳng hạn. Vậy ngoài Nini ra, còn ai là tình yêu đích thực của Feng Xiaogang? Thực ra, lần này Feng Xiaogang cũng xử lý chuyện tình cảm với Lin Yun một cách kín đáo, có vẻ như cũng theo kiểu hẹn hò giống như với Nini. Vợ của Phùng Thiệu Phong là nữ diễn viên Phùng Thiệu Phong. Hai người kết hôn vào tháng 10 năm 2018 và ly hôn năm 2020. Quá trình nghiên cứu khoa học nói chung bắt đầu bằng việc xác định và nêu vấn đề. Sau khi xác định vấn đề, các giả thuyết được đưa ra dựa trên kiến thức hiện có và kinh nghiệm sống. Một kế hoạch nghiên cứu được thiết kế, bao gồm việc lựa chọn tài liệu và thiết kế phương pháp và các bước. Nghiên cứu được tiến hành theo kế hoạch, thu được kết quả, và sau đó các kết quả được phân tích để xem chúng có phù hợp với giả thuyết hay không. Từ đó rút ra kết luận. Không phải tất cả các vấn đề đều cho ra kết luận chính xác ngay từ lần thử đầu tiên. Đôi khi, do phương pháp nghiên cứu không hoàn hảo, có thể dẫn đến kết luận không chính xác. Do đó, sau khi rút ra kết luận, cần phải suy ngẫm về toàn bộ quá trình nghiên cứu. Các bước chung của thí nghiệm nghiên cứu là đặt câu hỏi, đưa ra giả thuyết, phát triển kế hoạch, thực hiện kế hoạch, rút ra kết luận và diễn đạt và truyền đạt. Các phương pháp thường được sử dụng trong nghiên cứu khoa học bao gồm quan sát, thí nghiệm, khảo sát và phân tích dữ liệu. Quan sát là một phương pháp cơ bản của nghiên cứu khoa học. Quan sát khoa học có thể được thực hiện trực tiếp bằng mắt thường hoặc với sự hỗ trợ của các dụng cụ như kính lúp và kính hiển vi, hoặc sử dụng các công cụ như máy ảnh, máy quay phim và máy ghi hình.
Đôi khi, việc đo lường cũng là cần thiết, quan sát khoa học đòi hỏi một mục đích rõ ràng, nó phải toàn diện, tỉ mỉ và dựa trên thực tế. Với việc ghi chép kịp thời, nó đòi hỏi sự lập kế hoạch và kiên nhẫn, nó đòi hỏi tư duy tích cực và ghi chép kịp thời, và nó bao gồm việc trao đổi quan điểm và tham gia thảo luận. Thiết kế các phương án thí nghiệm nên xoay quanh các câu hỏi và giả thuyết đã đề ra. Khi nghiên cứu ảnh hưởng của một điều kiện lên đối tượng nghiên cứu, một thí nghiệm trong đó tất cả các điều kiện đều giống nhau ngoại trừ điều kiện này được gọi là thí nghiệm có đối chứng. Các bước chung là xác định và đặt câu hỏi, thu thập thông tin liên quan đến câu hỏi, lập giả thuyết, thiết kế phương án thí nghiệm, tiến hành thí nghiệm và ghi lại kết quả, phân tích hiện tượng thí nghiệm và rút ra kết luận. Điều tra là một trong những phương pháp nghiên cứu khoa học được sử dụng phổ biến. Khi tiến hành điều tra, điều cần thiết là phải làm rõ mục đích và đối tượng nghiên cứu trước tiên và xây dựng một kế hoạch điều tra hợp lý. Đôi khi, do phạm vi nghiên cứu rộng lớn, một phần đối tượng nghiên cứu phải được chọn làm mẫu, cần phải ghi chép chính xác trong suốt quá trình nghiên cứu. Kết quả nghiên cứu cần được sắp xếp và phân tích, đôi khi sử dụng các phương pháp toán học để phân tích thống kê. Thu thập và phân tích dữ liệu cũng là một trong những phương pháp nghiên cứu khoa học thường được sử dụng. Có nhiều cách để thu thập dữ liệu, chẳng hạn như tham khảo sách, tạp chí và báo trong thư viện, gặp gỡ những người có liên quan và tìm kiếm trực tuyến. Các hình thức dữ liệu bao gồm văn bản, hình ảnh, dữ liệu và tài liệu nghe nhìn. Dữ liệu thu được cần được sắp xếp và phân tích để tìm ra câu trả lời và manh mối cho nghiên cứu. Tiếp theo, ngày 23 tháng 4, công ty quản lý của Triệu Lệ Dĩnh thông báo rằng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã ly hôn do lịch trình làm việc bận rộn. Cả hai ít có thời gian bên nhau và sau khi cân nhắc kỹ lưỡng đã quyết định trở lại làm bạn. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã quyết định kết thúc cuộc hôn nhân một cách hòa bình và gần đây đã hoàn tất các thủ tục cần thiết. Họ sẽ cùng nhau nuôi dạy con cái. Thực tế, ngày 8 tháng 4, các phương tiện truyền thông lá cải đã đăng tải những bức ảnh Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh dùng bữa tối cùng nhau tại Thượng Hải. Hôm đó, Triệu Lệ Dĩnh tham dự một sự kiện ở Thượng Hải và sau giờ làm việc đã cùng Phùng Thiệu Phong đến một nhà hàng. Sau khi nói chuyện với Phùng Thiệu Phong, anh ấy lên xe trước, còn Triệu Lệ Dĩnh rời nhà hàng riêng. Trong ảnh, cả hai đều mặc đồ đen và trông khá im lặng. Tuy nhiên, bữa ăn diễn ra ngắn ngủi và cặp đôi nhanh chóng rời khỏi nhà hàng. Họ trao đổi vài lời ở cửa, có lẽ vì sợ bị chụp ảnh. Suy ngẫm lại, chúng ta có thể thấy rằng sau khi kết hôn, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong hiếm khi xuất hiện cùng nhau. Từ khi Triệu Lệ Dĩnh trở lại làm việc, cô ấy luôn bận rộn và cơ hội để cả hai xuất hiện cùng nhau trong một khung hình rất hiếm, cũng như những bức ảnh họ đi hẹn hò riêng tư bị cư dân mạng chụp lại. Ngay cả một cử động nhỏ nhất giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cũng có thể làm dấy lên nhiều đồn đoán. Hơn nữa, việc Phùng Thiệu Phong xóa hàng loạt bài đăng trên Weibo càng làm dấy lên tin đồn về sự rạn nứt trong mối quan hệ của họ. Ngày 16 tháng 10 năm 2018, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đăng giấy chứng nhận kết hôn lên Weibo. Ngày 1 tháng 11 năm 2018, cư dân mạng phát hiện họ trong chuyến trăng mật lãng mạn. Ngày 23 tháng 11 năm 2018, Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ những bức ảnh đẹp được chụp từ góc nhìn của chồng. Ngày 25 tháng 12 năm 2018, cư dân mạng bắt gặp họ ở Nhật Bản. Ngày 1 tháng 1 năm 2019, Phùng Thiệu Phong chính thức thông báo Triệu Lệ Dĩnh mang thai. Ngày 8 tháng 3 năm 2019, anh thông báo con trai của họ chào đời. Ngày 9 tháng 3 năm 2019, Phùng Thiệu Phong được nhìn thấy ở bệnh viện bế em bé. Vào ngày 11 tháng 3 năm 2019, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trước công chúng lần đầu tiên sau khi sinh con. Cùng với Phùng Thiệu Phong khi rời bệnh viện, nhiều người bày tỏ sự thất vọng cho rằng cặp đôi mà họ yêu mến từ bộ phim Mộng Lan cuối cùng lại không thể duy trì được mối quan hệ tình yêu, khó mà giữ gìn được gia đình. Cư dân mạng bức xúc, họ tuyên bố kết hôn năm 2018, có con năm 2019 và hôm nay đã ly hôn. Có nghĩ rằng ít nhất cũng phải 7 năm mới hạnh phúc. Tôi không ngờ họ lại chia tay nhanh như vậy. Tôi luôn nghĩ mối quan hệ của họ thật khó tin. Ly hôn có lẽ là điều không thể tránh khỏi. Kể từ khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tuyên bố kết hôn, mối quan hệ của họ ít được chú ý và tin đồn ly hôn thường xuyên lan truyền. Tuy nhiên, cặp đôi vẫn giữ im lặng, chỉ liên lạc vào những dịp quan trọng, khiến nhiều cư dân mạng nghi ngờ về việc ly hôn. Trước đó, Phùng Thiệu Phong đã than phiền trên một chương trình truyền hình: vợ tôi vẫn chưa tặng tôi nhẫn, kết hôn đột ngột, ly hôn cũng đột ngột, chúc cả hai người hạnh phúc.